nè. Khoai tây em tự dùng á. Em giải bao này. Ăn cung cũng nào. Tây. Cái tủ đế đấy. Quá nhỉ. Rồi, tí cho nhỏ. Em hãy đổ ra đây đi. Nói em đi đổ em. Dân ơi. Có tỏi đi chỗ này. Con chưa mua được cái gì? À con mua được đồ con gửi về rồi. Biết là mua nó là nó hài nhỉ? Cái gì nhặt trong nhặt vào cho bác Con đi đây. to bé cũng được. Rồi mua. Sáng này được đến thử không nhỉ? Đi đẹp ơi. Con được cặp tiền con. Hoặc cân 3 rồi. Thế lấy 2 cân à? Cái túi bé tí này đừng có gì nữa. Bác cân cho. Bác cân cho con đi. Không có mà. Tội nhìn hết, tội nhìn bánh tây. Cho bác hỏi sao nó đúng. Với là cho nó cũng toan. Quả đâu. Đấy cân cho thằng cô kia mà. Vâng vâng ạ, đợi cháu tí ạ. Đi thế vào đấy nha. Nó nhà có ba ăn, nó có 2 đứa nó thích ăn thôi. Cái đòi mua về nó làm chiên nướng rồi. Đây là bác bác này. Bà làm 2 chân. Để lại không? Tôm bé nhé. Thôi bác không lấy tiền đó. Bác cảm ơn bác chưa? Em bán 10.000.
dạo con hình. chưa tới chụp. Má ơi, bà mua coi chơi của cháu đi. Các bạn nhìn một cân. Hai mẹ con dắt nhau đi thế này mà nó phải đồ chứ. Con một cân rồi nhưng mà em xuống lại.
Đây rồi chú ơi. Lấy cái này đi.
gì đâu. Ngồi im đấy. Đúng rồi, ngồi đấy nhá. Nào, con số. Đã bảo là Thì đấy. đã bảo là bố cho con nó. Ừ. Thì con trông thịt cho bố nhá. Trông ơi. Ngồi im nhá, ngã nhá. Ô, chân à? Đẹp. Rồi, ngồi im lên nhá. Đẹp. Ôi, nhưng dép nó cũ quá rồi nhỉ. Làm chân đâu? Đưa đây. Đặt đây nhá. Tóc nè. Nào, con ngồi im ở đây nhá. Ôi dồi ôi, sao tay như cái gì đây? Thế nào? Ôi, lấy củi á? Con đốt vào kia đi. Tay nhá. Ôi, cháy rồi. Còn chỉ đốt thôi. Trông ơi. Nào, con ngồi đây. Ăn một miếng á, tí chín nữa nhé. Cái này không có súp à? Có súp đâu. Có. Con để đấy. Thế vì thấy thịt thơm không? Ăn á, tí chín nữa nhé. Chín rồi á. Ôi, thịt chín thơm thế. Ôi, chín rồi. Nhá. Quá. Thế. Con ngồi đây nào. Ngồi đây. Ăn thôi nhỉ. Con ngồi đây nhá. Ngồi đây. Con ngồi im đấy nhá. Một cái. Con ngồi im đấy nhá. Ủa sao lấy bao lô ra làm gì? Nào cất vào đi, cất vào không ăn đi. Gì á? Ôi sợ. Đây. Wow. Thế. Tự cầm. Nhá.
Con ngồi đây nhá để bố vớt mì nhá. Được chưa? Im. Ui. Ngồi im đấy nhá. Ngon không em Thi, thấy ngon không? Còn ăn tiếp không? Ăn tiếp à? Đợi bố tí nhá. Bút ngủ rồi hả? Đợi tí ăn mì xong ngủ nhá. Nào, ngồi cẩn thận đi. Mì thấy ngon không? Đói à? Ngủ à? Ăn xong ngủ nhá. Cắn cùng. Ngon không? Ăn miếng đấy. Ăn miếng to à? Đúng rồi. Ngon thế. Ôi, tay cho vào mồm. Vào mồm. Ôi, buồn ngủ à? Con buồn ngủ à? Bố bế con ngủ nhá. Ôi, ngủ này lạnh quá nhỉ. Ôi, buồn ngủ quá rồi nhỉ. Con ngủ nhá.